Xin kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn cùng Tuấn ăn chân gà trứng non sốt Thái nha. Cho nó phải đẫm lệ như thế này nè cả nhà. Ăn gì nó mới đã cả nhà. Nhìn đã không cả nhà? Nó núng nính mà nó nũng nịu.